chốn trường à xa. Cầm binh xuất chiến cứu non sông nào há sầu da, quân sĩ chiến chốc mã
cái thương á. Có một lần con gái sẽ đeo chân máy mà. Xin chúc mừng. Dạ, tiền lý đầu cho bác thử quán để chúc phước như trường bò. Nghe ta hỏi mình trả lời cho từ từ. Đi đâu đó một buổi mờ sông nước, thân đập thành nhi dữ chạy qua. Có điều gì hay bày tỏ cùng ta, mau nói rõ hạ như hạ sứ. Dạ, chúc phụ quán nói lời hãm hại giữa tiền nữ trần tổ cho nghe. Thiết lời chúc động cuộc giữa thượng văn vốn là phương may lắm qua con trên chỗ ai đồng ca ta không chỉ có lắm nghĩ em thân mình ngồi đất giá sân em thân mình quên đi giữ lời hôn để cha mẹ mẹ luôn cả sầu lo đối là những dòng tiền người mua hôn nhau vợ lần ta sẽ khắc giả xa nhà hàng là đính kiếm đã ba năm ta cũng có mẹ cha này nên luôn luôn đợi. Chỉ dùng cái tiền nữ, anh có tiền nữ hiện giờ đang rất nhặt hại đồng quan. Còn tên họ là chi? Có tên người, anh nhiệt lên thống soi. Dạ, dạ, hay dạ. Chắc có lẽ buồn xa mệt mỏi nàng chưa biết đó thôi. Nhưng chạy này đây là của hàng nhiệt lên thống soi. Là như sao? Nếu nàng không tin, là cho phép nàng lớn mặt có nhận diện có phải là bộ chức không? Dạ, dạ, dạ. Hay. Sao không có chú quê nhà lo phụng dưỡng cho mẹ? Lúc tuổi của mẹ đã xế chiều, em đã đi cương tiền quân là có chuyện gì? Mau phân bài lễ cho anh đi được biết. Thiên quan nói là nói chân chiến ba năm, sao anh chẳng đợi thơ nhiều để cho một tư lực sầu cứ đôi đời ngóng trông cứ con xa nhà ba năm là dân yêu mọi người. Ba năm trời kiếm đường anh quyền sông pha giết quân xâm loạn có sợ chi là ai nhưng anh đây thấy tận lòng hướng về nơi chốn quê xưa mấy năm cách xa quê nhà thương mẹ hiền chưa được về thăm ở quê nhà có chuyện gì phải không? Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chạy vào tim con
vắng trên đường dẫn chiều về đường. Dù khi mưa gió tháng ngày trong đời để dầu, dù cho phải nắng nhưng lòng thương chẳng là mau, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng mẹ. Vầy dưới bóng mẹ yêu, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng mẹ. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm
bạt bùi ngùi. Từng ngày qua mỏi ngóng tin vui, cùng rừng nào lá sắc tơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào